All right, welcome. So tonight we are correcting writing for my students. This is class IELTS 39. We have 3 essays to correct tonight. And we are working on Cambridge 14 Test 3, Writing Test 2, okay? Hôm nay chúng ta có 3 bài luận để sửa của các bạn lớp IELTS 39 và chúng ta đang làm cái bài Cam 14 Test 3, Writing Test 2. Okay, some people say that music is a good way of bringing people of different cultures and ages together. And you are asked, to what extent do you agree or disagree with this opinion? Một số người thì nói rằng âm nhạc một cách tốt để đem con người của nhiều nền văn hóa và tuổi tác lại với nhau. Thì anh chị đồng ý hay không đồng ý với cái nhận định này đến mức như thế nào? So let's say you have to focus on proving that it's a good way to bring people of different cultures and then ages together, okay? Các bạn phải làm sao mà mình chứng minh được là cái âm nhạc nó là một cách tốt nha, phải chứng minh được làm sao nó là một cách tốt nha, chứ không phải là một cách tệ nha. Chứng minh được nó là một cách tốt để làm gì? Đem con người của nhiều nền văn hóa khác nhau và nhiều độ tuổi khác nhau lại với nhau. Okay? You have to prove those things. Focus on cultures and ages, okay? Tập trung vào cái culture và cái ages. So let's see what Miss Lin is doing now. To what extent? So they said to what extent you can agree with this point but then disagree with another point in here. Like for example, you can say that music is a good way to bring people of different cultures, but you can disagree that music is not a good way to bring people of different ages together. For example, like that. You can do that. Nó kêu là đồng ý đến mức nào, tức là mình hoàn toàn có thể tôi đồng ý với một cái điểm đó là đem con người của nhiều nền văn hóa khác nhau lại được, nhưng mà tôi lại không đồng ý với chuyện là đem nhiều độ tuổi khác nhau lại với nhau chẳng hạn. Ví dụ như vậy, mình hoàn toàn có thể làm vậy nha. Like you can totally do that. Now, it's believed that music is a great way to connect people from diverse cultures and generations together. Okay, generation means different ages. Very good, rất tốt. Nhiều cái thế hệ tức là nhiều độ tuổi khác nhau. Very good. And generation together. Indeed, music is considered as a universal language, ngôn ngữ chung của toàn vũ trụ. Without language. Nhiều nền văn hóa khác nhau, con người từ nhiều nền văn hóa khác nhau có thể hiểu mà không có rào cản ngôn ngữ hay là không có những rào cản ngôn ngữ. You can say without the language barrier or without language barriers. They are both correct actually. But I think it's better to use the language barrier because you want to talk about language barrier in general, you know. Muốn nói về cái rào cản ngôn ngữ nói chung thôi. While melodies can entertain people from all ages. Okay, so you're trying to say that melodies can entertain people from all ages, but you do not seem to agree that it brings people of different ages together, isn't it? Có vẻ dường như là Linh đồng ý rằng những giai điệu nó có thể gây người ta giải trí, mang tính giải trí cho con người của nhiều độ tuổi khác nhau. Nhưng mà có thể là Linh không đồng tình với chuyện nó đem con người ta lại với nhau, nó chỉ mang tính giải trí thôi. Like maybe you think that it doesn't really connect people of different ages, it's just entertaining. Maybe that's what you mean. Is that what I'm thinking? Is that right, Miss Lin? No. What do you mean here? I agree with this statement. Both. So you totally sides. agree. I see. Yeah. But when you say entertain people from all ages, it doesn't mean that you bring people together, you know, because maybe they are entertained, but they don't understand. They don't, you know, get together and talk, something like that. You know, understand what I mean? I understand. Có thể là con người ta được giải trí thôi, nhưng người ta không có đem người ta lại với nhau thì sao? Can entertain
And in spoken language, we can say break the ice, but in written language, you should not use that expression, okay? Ngôn ngữ nói mà sẽ nói là break the ice là phá vỡ rào cản, gây trở ngại giữa con người với nhau, phá vỡ rào cản, ngại ngùng với nhau. Nhưng mà trong văn viết đừng bao giờ xài mấy cái kiểu nói mà như vậy nha. What melodies can bringing people together, you can use the word connect. You know, I think it's better to use the word connect. It's not wrong, but I think it's better to use the word connect. Kết nối con người từ nhiều độ tuổi khác nhau. Connect people from different ages mean they bring people together, you know. Okay, you agree. Obviously, music is deemed as a universal language. Wait, you're repeating the same idea here, isn't it? Okay, but you explain why, okay. Cái này cái hệ quả của chuyện nó là universal language. This is the result of the fact that music is considered as a universal language. But here you are trying to explain things. It's different. Chỗ này là giải thích tại sao nó là universal language, mà chỗ này nó nêu là cái hệ quả của chuyện mà ngôn ngữ là universal language. And it's good then. Different sound through using various musical instruments, thus it can be comprehended without the need to understand lyrics. Comprehend means understand deeply, you know. Comprehend là hiểu sâu á. To understand lyrics. I think it's better to say that lyrics which can be in different languages, you know. Mình nên nói rõ là cái lời nó có thể từ nhiều cái ngôn ngữ khác nhau mà có thể gây ra sự không gây ra sự mà không hiểu nhau như thế. I think it's better to say that lyrics which can be in different languages and hence it can be a source of confusion between people. It's like that. Who's that? Okay, Trung is here now. Without the need to understand lyrics, which could be in several different languages. Mình nên có cái khúc này để nói về cái chuyện là lời có thể ở nhiều cái ngôn ngữ khác nhau để mà nó kết nối với lại cái ý đằng sau là con người từ khắp thế giới có thể hưởng thụ nhiều cái bài khác cùng nhau. Tại vì nếu mà không có cái ý mà có thể ở nhiều ngôn ngữ khác nhau này, nó chỉ ghi là mình chỉ ghi là cái nó có thể được hiểu mà không cần là hiểu lời. Xong rồi vì thế con người từ khắp thế giới thì nó hơi bị cách biệt nhau về cái logic, you know. If you do not have this part, which could be in several different languages, the logic doesn't connect well with the sentence, you know. Which can foster their relationship and reduce embarrassment, giảm thiểu sự mắc cỡ. Due to cultural differences, sự khác biệt văn hóa, or language barriers. I think it's in order to prove that it's a good way, you know. Maybe you need one more sentence để mà chứng minh được nó là một cái cách tốt đi. Thì nghĩ là nên thêm một câu nữa. Like you need one more sentence to prove it's a very good way. Due to the cultural differences or language barriers. Phil can undertake such a task.
Few can undertake such a task. Ít có cái gì có thể thực hiện được một cái tác vụ như thế. Few can undertake such a task. With excellent efficiency. Such as music does. Ít có thứ nào có thể thực hiện được cái tác vụ với cái sự tính hiệu quả tuyệt vời như là âm nhạc. Few can undertake such tasks with excellent efficiency, such as music does. I think as music does. Cái câu này á, nó nhằm nhiệm vụ gì? This sentence, what does it do? It proves very well that music is a good way, you know, because there are many ways, but you have to make people convinced that it's a good way, you know. Có nhiều cách lắm, nhưng mà mình phải làm sao mình chứng minh được, làm cho người ta thuyết phục được nó là cách tốt nha. Thì câu này, ít có thứ nào có thể thực hiện một cái tác vụ như thế với một cái tính mà hiệu quả cao hoặc là tính hiệu quả tuyệt vời như là âm nhạc. Ok, mấy bạn hiểu tại sao thầy có câu này chưa? You understand why I put this sentence here, right? To further improve or prove your points. Để mà chứng minh cái luận điểm của mình một cách tốt hơn. Ok, additionally, music also decreases the sense of sự khác biệt về nhiều thế hệ. Giảm thiểu cái cảm giác khác biệt thế hệ. Also decreases the sense of generational disparities. Decreases, are sure? Interesting. So recreational tools, công cụ giải trí ha. To convey the emotion which can be felt before different age groups. Each person's hobby. Some elderly can may prefer modern music because make them more energetic, while the young will find inspiration from classical songs. Một cái ví dụ is an examples to prove this point. Or maybe it's a sentence to make your point a bit more clear. Đây là một cái câu đã làm cho cái luận điểm này trở nên rõ ràng hơn. Once people are interested in certain type of music, they are prone to participate in. They are more prone. Họ có thể có nhiều cái xu hướng là hướng tới cái gì đó. They are more prone to participate in forums or clubs to meet people who share the same interests. Lại cái dính cái vụ the same này hoài luôn á. Thay đổi bằng cách nào các bạn? How can we change the same? Similar interests. Who share similar interests. In such places. Ở trong những nơi như thế. Ok. You're talking about clubs and forum. Ok. They can play music and sing together. Sharing knowledge about music and developing social closeness. Cái sự gần gũi về mặt xã hội ha. With people of all ages. No matter one's age, a good musical score can be enjoyed. You know what musical score is? A musical score, it's the music sheet, you know, bản nhạc á. Cái bản nhạc, cái bản mà nó viết ra, nó gọi là music score, you know.
Nhưng mà cái ý của em nói là một cái bài nhạc nó khác với bản nhạc nha. Cái bản nhạc, cái musical score nó là cái mà để viết nhạc ra, bao gồm nốt gì, khuôn nhạc 5 dòng kẻ ra làm sao á. Musical score is the music sheet, you know. Look at this one. This is a sheet music. Sheet music. But what you're talking about is the song itself, right? Ý mà em đang nói đến là chính bản thân cái bài hát. No matter one's age, a good piece of music. Nhớ là âm nhạc không đếm được nha. The word music is not countable. So you need a good piece of music. Excuse me. Okay, in conclusion, this is different cultures and this is different age, okay. Thành cái câu này á, nó làm nhiệm vụ nhấn mạnh cái luận điểm của em, nó là một cái good way á. I think this sentence emphasizes your point that music is a good way. Because no matter one's age, không cần biết lứa tuổi thế nào, một cái bản nhạc hay có thể được hưởng thụ. No matter one's age, a good piece of music can be enjoyed. It means that you further prove the point that you emphasize the point that music is a good way, you know. Mình sẽ nhấn mạnh được cái chuyện là âm nhạc một cách tốt nếu mà mình nói cái câu như thế này. So in conclusion, music can be not only entertainment too, but also entertainment too. Mình không nên đá động cái chuyện background của người ta như thế nào nha. Bởi vì cái bài này đâu có đụng đến chuyện đó đâu. So in the whole essays, you didn't talk about background. So do not bring up background in the conclusion, because in conclusion, you do not try to introduce new things, okay? Đừng có ráng mà đưa thêm những cái điều mới vào kết luận nha. Trong nguyên cái bài này có nói về background của họ là giáo dục như thế nào, gia đình, gia giáo như thế nào đâu. Cho nên đừng có nói đến cái vụ background ở đây nha. Try not to talk background here, okay? All ages without any barriers. Are you sure without any barriers? Có chắc là không có bất kỳ rào cản gì không? Nó chỉ là làm giảm thiểu những rào cản đó thôi. So don't try to talk about things that you're not so sure about. Đừng có nói về những thứ mà mình không biết rõ ràng lắm về nó nha. There are still barriers, remember. Nó chỉ là different cultures or ages thôi, y chang đề bài thôi. Em còn đá vô thêm mà không có rào cản nữa. Nó sẽ thêm một cái ý mà tự nhiên, ủa có chắc là không có rào cản không? Nó bị dính cái lỗi về logic. Lập luận là bị trừ điểm. If you put like without barriers, you are introducing something that can be a loophole in logic in your essay, and that results in, you know, a negative point. Be careful. If you write more than you should, it could result in a negative because of logic problem. Viết nhiều hơn là cần thiết có thể sẽ bị trừ điểm đấy nhá. Tại vì nó gây loãng bài và nó gây ra một số những cái lỗ hổng về logic. Okay, Mr. Let's hope that you do a good job too. Nói chung là bài của Linh tiến bộ khá nhiều đấy. Nó có thể chỉnh sửa một số cái thêm để mà nó cải thiện cái task response. Thầy nghĩ có thể lên được band 7 rồi. I think you are, this essay, you have already reached band 7, I think. Because the way you write, it sounds very fluid. Cái cách mà em viết á, nó nghe nó rất là trơn tru luôn á, thoải mái luôn á. And also, you are having some sense of style already. I think this is a band 7. Even though sometimes it needs to be improved a few more, yeah, but these are just minor things.
Đôi khi có một số chỗ cần phải chỉnh sửa thêm, nhưng thầy nghĩ nó chỉ là những cái nhỏ nhặt thôi, không đáng kể lắm. I think this essay deserves band 7 already. Good, but be careful because this is an easy essay. In case you encounter a difficult question, you might get to band 5. Who knows? Understand what I'm talking about, Miss Lin? You should. Why are you turning off your microphone? All of you. You understand what I'm talking about, Miss Lin, Mr. Trung? Hello? Yeah. Yeah, Okay, sure. good. Now, Mr. Music can be a powerful tool that facilitates people's interactions beyond the barriers of their cultures and ages. Xúc tiến những cái tương tác giữa con người với nhau cũng là một cách để mà nó cũng là một cái cách khác nói khác của chuyện mà đem con người lại cùng nhau. Okay, facilitate people's interactions also mean the same as you trying to bring people together, is it? Okay, good. I strongly agree with this view because music can be considered as a strong một cái công cụ mạnh mẽ hả? As a strong instrument. I think instead of word strong instrument, you can say a powerful tool, you know, because strong instrument sounds weird. Cái từ mà công cụ mà cái strong instrument nó nghe kỳ lắm. I think it's a powerful tool, một công cụ mạnh mẽ, cái này nó mới hợp lý nè. It's a powerful tool which helps to develop empathy among, một công cụ mạnh mẽ mà giúp phát triển cái sự mà empathy là gì mà đặt bản thân vào gót giày của người khác là gì? Đồng cảm, right? But because we have the word sympathy and empathy, I don't know what is the Vietnamese version of that. Đồng cảm hay thấu cảm? I don't exactly know. Empathy among diverse group of people. Empathy means like you put yourself in the situation of the others to understand them. Đặt bản thân vào cái tình trạng của người khác để hiểu được cái vấn đề của họ, đó chính là empathy. I think I should stand up. I don't want to get fat because I sit too much, you know. My cat is like, okay, he stand up, let's take his chair. It's like that. My cat's like that. Oh my god. Okay, among diverse group of people. Okay. Initially, bắt đầu thì one of the reasons music excretes. What excretes? Tiết ra hả? Excretes in biology mean tiết ra, mean like you releasing hormone, releasing substances. But I don't know exactly what she mean by excretes here. I think the right word it's làm lu mờ cái rào cản. Blur. One of the reason music blurs làm lu mờ cái rào cản. One of the reason music blurs the barrier between among different nations and cultures that people enjoy music from every part of the world. Speak the same language, lại đờ xem đó rồi. And it speak a similar language, một cái ngôn ngữ như nhau. It speak a similar language which embodies, mà nó bao gồm vào luôn cái
cái cảm xúc con người. It embodies human emotions, những cảm xúc con người. Joy, love and sorrow, những cảm xúc con người hay là cảm xúc con người nói chung. I think general human emotion. Okay. Music does not need interpretation, không cần phải diễn giải. Does not need interpretation to be enjoyed and understood as it touches our hearts and resonates in our mind. Like our nó là dùng đại từ nhân xưng không phù hợp nè. Wrong use of personal pronouns, careful. It touches hearts and resonates. It touches people's heart and minds đi. Nó đụng đến cái con tim của nhiều người. It touches people's heart. Nên tránh sử dụng đại từ nhân xưng nha. Tại vì nó sẽ làm cho cái bài nó kém trịnh trọng hơn, nhớ nha. Remember, in writing you should try to avoid using personal pronouns because it makes your essay less formal. Careful. And resonates in their mind. Cái từ their này nó lại nhắc đến cái people, cho nên chấp nhận được. The word their here refer to the word people, so it's actually okay to keep. And resonates in their minds. Okay, and resonates in their mind. No matter what language. We speak lại dính cái vụ này nè. See? Personal pronouns again. No matter what language people speak or understand, they, cái từ they này nó liên quan tới people này. The word they here refer to people, you know? So it's okay. They appreciate the melody. Họ đâu phải là ai cũng appreciate, đâu phải ai cũng trân trọng. Not everyone appreciates, so they can appreciate the melody and the depth of music, which is the reason why, mà đây là lý do tại sao people of all ages can sit together and enjoy the same music. Lại the same nữa nè. Can sit together and enjoy similar music. Let's just say a similar piece of music, okay? Một cái bản nhạc, một cái bài nhạc giống nhau đi. A similar piece of music, okay? Hơi bị nhiều lỗi. It's a bit a lot of problems with personal pronouns, I guess, and word use. Có cái vấn đề gì đó ở đây. I think there's a logic problem. I'm not so sure, okay? Các bạn coi kỹ lại cái đoạn này xem, các bạn sẽ thấy vấn đề logic. Just look at this paragraph. You can see the logic problem. Cái bài cái luận điểm của cả cái đoạn này là bạn nói về nó đem con người của nhiều nền văn hóa khác nhau, nhưng mà cuối cùng bạn lại phán một câu là đây lý do tại sao những người của mọi độ tuổi. You see, so le không? Có vấn đề không? You said this one is blurring the barrier between nation and cultures. Yes, but here you are giving a conclusion that people can all ages. Doesn't make sense. Nghe không hợp lý chút nào luôn á. Logic problem, big one. Một cái vấn đề lớn luôn á. People of all
not all cultures, okay, because this is something we cannot assume. Mình không thể nào cứ coi như là tất cả mọi nền văn hóa đều ok được hết á. Mình chỉ thể nói là người của nhiều nền văn hóa khác nhau thôi. Of various cultures. Okay. It's an art form, một loại hình nghệ thuật. Moment, I need to check the word count. Cẩn thận nha, quá sát với lại cái limit nha. Be careful, you are a bit too close to the limit. Even though it's okay, but it's too close, a bit too close. This is an assumption that I don't think it's valid. Đây là một cái sự mà giả định mà thầy không có nghĩ là nó hợp lý nha. Tại vì em nói là âm nhạc là một loại hình nghệ thuật mà được thích bởi tất cả mọi người. Có chắc là ai cũng thích không? Are you sure that everyone love it? No, it's not. Because some people might not like it, you know. So you should use like modal verbs or expression that mentions about like, you know, use more adverb of frequency. Dùng những cái adverb, những cái trạng từ mà chỉ sự thường xuyên á, adverb of frequency về tần suất á. Music is an art form which can be enjoyed by all. Có thể được hưởng thụ với mọi người thôi. Có thể thôi nha. Can be only, can be enjoyed by all. Okay, let's see now. The reduced generation age gap. It's called generational gap, you know. We don't say generation gap, we say generational gap. Wait, they say generation gap now? Oh yeah, the generation gap, right? Generational gap, generation gap, yeah. The generation gaps and age gap amongst people. Thì nghĩ là giảm thiểu cái chữ reduce này nó dùng cho con số thì được tốt hơn. I think the word reduce are more appropriately used for numbers, I think. So what you mean is like to make the gap smaller, right? To narrow, to help narrow. Động từ to narrow.
It's a verb to narrow, to help narrow the generation gap and age gap among people. Dấu phẩy Oxford nè, the Oxford comma, remember? A comma space B comma space and C. A phẩy khoảng cách, B phẩy khoảng cách và C. Nó như vậy đó. The Oxford comma, dấu phẩy Oxford. All tuned to the same emotion. Are you sure? Là một cái sự mà giả định không có mà chắc chắn nữa nha. This is an assumption again. You assume that everyone tuned to the same emotion. Because no, when listen to a national anthems, not everyone tuned to the same emotion, you know. You are assuming something now. And it is not a safe assumption. Đây không phải một cái sự giả định an toàn đâu. Tại mình đang giả định một cái điều mà tất cả mọi người đều là tune, đều là hướng tới một cái cảm xúc y chang nhau khi nghe quốc ca. Chắc không? Không phải tất cả mọi người là như vậy nha. Not everyone's like that. So try to use modal verbs more to make the essay sounds more objective. Nên dùng nhiều modal verbs can, could, may, might để làm cho mọi thứ nó trở nên nó không quá chắc chắn, nó trở nên nó khách quan hơn, you know, trong một bài viết. May all tune to the same emotion, lại the same đó rồi. May all tune to I think it's better to all tune to an identical feeling, một cái cảm giác mà giống nhau. All tune to an identical feeling, một cái cảm giác giống nhau. Identical feeling, which is patriotism, mà là lòng yêu nước. Lòng feeling gì? Cảm giác của cái lòng yêu nước. The feeling of patriotism. A feeling of patriotism. Cảm giác yêu nước. And their unity, cái sự đoàn kết của họ is stronger than ever, thì mạnh hơn trước rất nhiều. The same can be said. Một cái điều tương tự thì được nói. Cái điều này, the same can be said. I don't think you should use the same. I don't like the word the same, you know. You can use the word likewise, cũng giống như thế. The word likewise, cũng giống như thế. When music evokes other emotions, such as, giống như là, cái chữ like là dùng văn nói nha. Remember, like is used for spoken language a lot. Và trong IELTS tuyệt đối không dùng cái chữ etc, vân vân and so on nha. Tại mình dùng mấy cái chữ vân vân để mà khi mà mình không muốn nói nữa, mình muốn giấu đi thông tin, không muốn nói nữa, thì mình mới dùng và vân vân thôi, and so on thôi. Trong IELTS bắt buộc là phải rõ ràng mọi thứ ra hết nha, không có được vân vân nha. Remember that you do not use etc or and so on in IELTS because IELTS want to make everything clear and precise and concise as well. Phải chính xác và cô đọng. Precise and concise, okay? Do not use etc. Okay. Such as love or sadness. Well, I think if I change to likewise, this sentence doesn't make it's wrong grammatically. Nếu mình dùng chữ likewise, cái câu này nó sẽ lại sai ngữ pháp.
I think this part you should leave it out because it's not something important. Thằng nghĩ cái ý này nó không quan trọng cho nên bỏ đi cho rồi đi. But then when I eliminate this one, your essay can be very very short. You see, not enough, không đủ chữ nè. And this, the way you write this one, it's actually further convince people that it's a very good tool because no matter what language they speak or understand, they can appreciate immediately something. So it actually emphasizes the point that music is a good way. Cái cách viết như thế này, không cần biết ngôn ngữ nào con người ta nói thật hiểu, họ có thể trân trọng cái giai điệu vân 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 vân. Thì cách nói đó nó rất là mang tính thuyết phục con người ta luôn, là âm nhạc là cách tốt. Okay. But however, this paragraph I'm not convinced. Đoạn này thì lại nghe không được thuyết phục cho lắm. Some music category are loved by all and the listeners feel the same of togetherness. Có chắc là những người nghe cảm thấy cái cảm giác là cùng nhau không? Not everyone feel the same sense of togetherness, you know. Careful. In a divine way, trong một cách rất là thần thánh, which is almost absent in other art form. Có chắc là nó gần như là không có mặt trong những loại nghệ thuật khác không? Are you sure that other art form does not make people feel the sense of togetherness? Really? Rất là nhiều cái sự giả định mà không an toàn trong bài của em luôn á, Tường. A lot of unsafe assumption in your essay, which will reduce your CC score, coherence, cohesion point. Những cái sự giả định không an toàn này nó ảnh hưởng đến cái logic của cái bài của em, nó sẽ làm giảm điểm CC, coherence, cohesion xuống. Điểm mà sự kết dính, mạch lạc trôi chảy trong từng câu cú, cái thứ. Cái đoạn này nó hơi bị yếu và nó cần phải được diễn giải thêm. This part is a bit weaker and you need to maybe try to write one more sentence about it. Expand the idea, you know. Try to expand it. And also, like I said, are you sure that this is absent in other art form? Chắc không? Are you sure about this one? So be careful when you make assumption. Phải cẩn thận khi mà mình giả định một điều gì đó như thế này. And in conclusion, music has a ability to bring people of different cultures. Em viết thêm một câu nữa thì cái này là đủ chữ nè. Just write one more sentence and you have enough in the word count. To bring people of different cultures and nations together by transcending linguistic. Bằng cách mà thanh thoát transcending linguistic and language cultural barriers. Thanh thoát vượt qua được cái rào cản về ngôn ngữ và văn hóa. Hai chữ N là see, N see. Wait. Cái này nó giống như là một cái hệ quả của chuyện mà nó vượt qua được rào cản ngôn ngữ và văn hóa đó. Vượt qua được rào cản ngôn ngữ văn hóa thì mới dẫn đến chuyện là nó cải thiện hoặc nó thúc đẩy cái chuyện mà hiểu thông qua các nền văn hóa khác nhau. I think this one sounds like a result of the fact over here. So you have to use the right linking words, okay? Vì thế sao? Promote cross-cultural understanding. Alright, there's a lot of problems with your CC score because it doesn't sound convincing enough. Điểm CC của cohesion của em á không được tốt lắm nha. Mặc dù điểm task response tốt. Even though task response points okay, but CC score is not that good. So unfortunately,
I cannot give you a band 7. And I think this one, I think a band 6 only. Thì nghĩ bài này chỉ đáng band 6 thôi, tại vì nó rất nhiều vấn đề như vậy. Several problems here and there, you know. And I'm not a harsh examiner, remember that. Thầy John không hề là một người mà chấm bài khó đâu nha. In the real exam, real examiners will not be so forgiving, you know. Lúc đi thi thiệt á, những người exam là thực sự không có forgiving, không có tha thứ mấy cái gì đó đâu. Cho nên là cẩn thận nhé. Nào, Trung, your turn nào. Cách viết rất là chân phương hay. Very simple way of writing. Let's read what he has to say. How many words? 299. The first example is that. Cái ví dụ đầu tiên là rằng âm nhạc có một tác động giống nhau trên cái tâm trạng con người. Are you sure about this? Are you sure it has a similar impact on people's mood? Because sometimes one music can make people angry, and another music can make people one music, but another person can make them feel good. Tùy nha, nhiều khi nghe cùng một loại nhạc nhưng mà có người thấy tức mình, có người lại thấy ổn. So another unsafe assumption, một cái sự giả định không an toàn ở đây. Để cho nó an toàn hơn, phải làm này. To make it more safe, you say music may have a similar impact on people's mood, okay? Có thể thôi mà. Purchase more and increase the sales at the supermarket. Okay, good example. Apply to people belong to different culture background, resilience. Cái cách viết rất là lạ lùng luôn á. Hai cái ví dụ này có vẻ như không liên quan gì đến nhau, nhưng mà cuối cùng bạn lại đưa ra một cái kết luận mà nghe hợp lý. Like two examples that might seem out of topic, but at the end, your logic, you manage to explain people why you said this and manage to link it up to the point you're trying to make. Interesting.
hai cái ví dụ được nêu ra trước đây này nó ứng dụng với những người mà thuộc về nhiều cái background về văn hóa khác nhau, dẫn đến một cái sự hiểu chung giống nhau và đem họ lại với nhau. Nếu mà không có cái câu này là chết luôn rồi đó, là cái đoạn này chết luôn rồi đó, là lạc đề đó. Without this sentence, this whole paragraph is off topic. Okay, be careful when you attempt this way of writing. It can backfire. Cẩn thận cái cách viết này nha, có thể là nó sẽ gọi là trong game gọi là phản đam á, backfire. Nó sẽ đem lại nhiều cái xấu hơn cái lợi đấy, cái hại hơn cái lợi đấy. A similar impact on people's mood. So just be careful, okay? Another point to support my idea, like my idea, personal pronouns again, and then look, I used to nè, I grew up, I nè, đó, một đống cái vấn đề về đại từ nhân xưng. You see, a lot of problem with personal pronouns. You see. Đáng 10 điểm không? Of course. Let's just say on the other hand, or moreover, listeners from different generations are connected through timeless music. Những người nghe từ nhiều thế khác nhau thì được kết nối thông qua âm nhạc mà gọi là timeless, là không có tuổi. It's myself and my father. Rồi xong, cho ví dụ bản thân, trừ điểm nặng nề luôn. You give personal examples in writing. Nah, never do that. Sorry, no. Sorry, no. Off topic. Not off topic, but it's actually not the good way to get to band 6 or 6.5 even. Not let alone talking about band 7. Cho ví dụ bản thân là né gấp nha. Trời ơi các bạn, ví dụ bản thân chắc kiểu gì mà không dùng đại từ nhân xưng lại dính cái lỗi đó nữa. Try to avoid talking about personal problems, tough personal example, okay? Really breaks the boundary of ages and strengthens the bond between me, the young one, the father, and the old ones. I told you, try to avoid talking about your own examples. Even though the whole idea proves the point, but you should not talk about your own examples, okay? Give examples like general example. Cho những ví dụ chung thôi, đừng có cho ví dụ bản thân. Trời ơi, mặc dù cái ý chung á, nó vẫn chứng minh được là âm nhạc đem nhiều người lại với nhau, nhưng cách làm thì sai. Cách làm thì sai nhưng kết quả thì đúng. It's like what? In short, musicals have the ability to tie the audience. Tie like cột lại. To tie the audience from distant generations and civilization. Nhiều thế hệ và nền văn minh hả? Nền văn minh thì nghe quá đáng lắm luôn á. Civilization doesn't have anything to do here. It's different cultures, okay? Or you can say cultural background. Background và văn hóa khác nhau with each other. Don't use the word civilization. Civilization is when you talk about like Mayan people, Atlantic people, like very old, you know, ancient stuff. Mình dùng cái chữ nền văn minh, civilization, khi mình nói về những cái nền văn minh cổ đại, mấy cái xa xưa lắm, you know, từ cái thời con người ta còn săn bắt hái lượm, you know. And is well appreciated.
All corners of the world. Right, chỉ có đoạn này là bị vấn đề nhiều nhất nè. This one has a lot of problem here. Okay, but the way you write it, it's a bit, you know, strange. Be careful with this one, okay? It can result in a lower CC score. Nó có thể dẫn đến một cái điểm CC rất là thấp nha, cẩn thận. Hoặc là task response thấp hơn, tại vì mấy câu này nghe có vẻ nó không liên quan đến chuyện mà mình đang chứng minh là đem con người, nhiều nền văn hóa và tuổi tác lại với nhau. Mà đọc cái câu này ví dụ á, mình lại cứ tưởng như là nó đang giúp cho cái siêu thị bán được nhiều đồ hơn, gia tăng doanh số. When I read this one, example, I imagine that, okay, is it helping the supermarket to increase sales or what? It doesn't prove the point. Nó không có chứng minh cái luận điểm ở đây. And about this one, use to provoke the audience anxiety toward the scene. It doesn't really prove the point either. But thanks to this sentence, the whole paragraph does not go off topic. Nhờ vào cái câu này mà nguyên cả cái đoạn này nó không bị lạc đề nè. Any question, class? Any question, class? Your microphone's on, please. Any question? Or am I making noise now? Any question? Hello? No. Are you sure? Yeah. Rung, are you sure you understand this? Yeah. No, you don't. Because I look at the way you write it, you obviously don't really understand it. That's why you write it like this. Careful, Rung, you need to improve yourself. Careful. Okay, that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.